Dạ, chào chú. Chào cô. Con xin chú tự giới thiệu được không ạ? Tôi Bùi Văn Hai, năm nay là 69 tuổi, đến Calgary, đến Canada từ tháng 8 1975. Ờm, chú trở lại mấy cái năm 70 đó, trước 30 tháng 4 năm 1975 đó, thì là chú mô tả được cho tụi con cái cuộc sống của chú lúc đó như thế nào? Sau khi mà Mậu Thân 1968 đó thì chính phủ đôn quân, thành tới năm 1969 là chú đủ 18 tuổi thì chú gia nhập hải quân. Thì sau khi mà thụ huấn về quân sự ở trung tâm huấn luyện Vạn Kiếp 8 tuần thì chú về phục vụ đơn vị là Hải quân Công xưởng. Chú làm việc ở Hải quân Công xưởng đó suốt từ đó cho đến năm 75, trong cái chương trình gọi là Pero xi măng, là đóng tàu xi măng thay thế tàu cây lúc trước. Tại vì trong trong chiến tranh đó, súng đạn nó phá cây lũng hết, thành ra không có cây, thành chương trình đó của tư lệnh Hải quân ông Trần Văn Trơn hợp tác với chính phủ Mỹ để làm cái tàu xi măng. Thì suốt thời gian đó là làm được 170 chiếc cho tới 1975, đó là theo tôi biết. Lúc đó chú 18, chú nhập ngũ là 18 tuổi. 18 tuổi. Rồi chú chú ở đâu lúc đó? Ở trong đơn vị là Hải quân Công xưởng, tiếng Hải quân Công xưởng, nhưng trong đó có một cái đơn vị gọi là đại đội canh phòng. Tiếng là đại đội, thường thì đại đội chỉ có khoảng hơn 100 người thôi, nhưng đại đội canh phòng này là gần khoảng 200 mấy chục, thành gần như hai đại đội. Thì chia ban ngày làm việc là lính thợ, ban ngày làm việc thì ban đêm phải gác. Thì chung quanh Hải quân Công xưởng có khoảng 40 vòng gác. Thì mỗi phiên gác là 3 tiếng, từ 8 giờ tới 11 giờ, 11 giờ tới 2 giờ, 2 giờ tới 5 giờ, 5 giờ tới 8 giờ. Thì hồi trước gọi là chi đội gác, chi đội là ba phần, một đại đội chia làm 3 ngày. Thì mình gác một ngày, mình nghỉ 2 ngày 2 đêm, rồi bữa sau mình gác. Đó là thời gian ở Hải quân Công xưởng. Thì coi như là chú ăn ngủ ở trại luôn. Mà trại ở thành phố nào? Ngay Sài Gòn, Hải quân Công xưởng ngay trong trung tâm Sài Gòn. Xong rồi gia đình của chú lúc đó là ở Sài Gòn ha? Gia đình tôi cũng ở Sài Gòn. Chú có lúc đó là chú có mấy anh em? Tôi có 3 người em trai, người em gái. Sau khi tôi đi 1 năm thì có người em trai cũng phải đi, tại nó cách tôi 1 tuổi. Thì tới 74 thì nó tử trận. Người em kế tôi. Bố mẹ chú lúc đó là kiếm ăn bằng cách nào? Chỉ là công nhân thôi. Ba tôi thì làm cho một cái làm lao công cho cái sở mãi dịch, là cái chỗ đó hình như là 100 trung tâm phân phối hàng hóa đi những nơi khác, thành ra chỉ làm lao công ở trong đó thôi. Còn má tôi là đi phụ hộ. Nếu vậy thì là khi mà 30 tháng 4, 75 đó, thì là lúc đó là cuộc sống của chú nó thay đổi như thế nào? Tôi không, trên đường đi thành ra cái sự thay đổi mà gọi là ở Việt Nam tôi không có chứng kiến. Nhưng mà cái tiến trình mà qua đây sống bắt đầu đó thì thật sự mới 24, 25 tuổi vẫn có nhiều cái lo, những cái ưu tư chứ. Mình qua đây tất cả những gì mình hoàn toàn không biết hết. Thành thử ra suốt thời gian ở trong
trong trại tiếp cư ở đảo Guam, cũng tìm hiểu nhưng mà thật sự không có biết tìm hiểu nhiều. Rồi khi mà qua Pennsylvania thì thấy những cái hội sinh viên ở chung quanh, người ta đến người ta giúp để học tiếng Anh rồi này kia, thì mình cũng nghĩ rằng nó có những cái cơ hội. Nhưng mà ở đó thì buồn lắm, thì tôi là người làm việc mà ở trong trại buồn lắm. Thành ra tới khi mà các nước trong đó có Úc, có Spanish, có Canada đến đang đi tìm worker. Thật sự lúc đó tôi không có biết worker, nhưng mà tôi hỏi mấy người mà thông dịch, họ nói họ đi tìm người đi làm, thì tôi ghi tên đi làm, thì tôi ghi ở Canada. Nếu tôi nhớ không lầm thì lúc đó chính phủ chưa có chương trình, mà là chương trình đó là của Manpower Canada vào thời đó. Là theo tôi nhớ như vậy. Trở lại là 30 tháng 4 cái đó là cái ngày chú cũng đi luôn. Chú nhớ cái gì về cái ngày hôm đó? Suốt cái thời gian mấy ngày từ 30 tháng 4 trở đi đó là không có một cái khái niệm gì hết. Đầu óc rất là căng thẳng thì không đúng, mà không có một cái suy nghĩ gì hết. Sau này nhiều năm tôi suy nghĩ lại thì chỉ đến khi mà chào cờ bỏ súng đạn đó, thì nó mới có một cái khái niệm là kể từ đây là mình mất hết rồi. Đó là như vậy. Thì chú kể lại đi, chú trở lại cái trại, chẳng hạn như là 1-2 ngày trước khi chú đi đó, là lúc đó là nó tiến triển như thế nào, là chú là ở trong trại hải quân công xưởng, không có náo loạn, không có gì hết. Mỗi ngày vẫn đi làm việc, tại vì dân chính người ta vẫn đi làm. Trong đó trong xưởng làm có dân chính với lại có lính thợ, thì dân chính người ta vẫn vô làm, không có một cái gì xáo trộn hết. Trong hải quân công xưởng không có xáo trộn trong cái thời gian đó. Xong sao ạ? Rồi thì là chỉ có sáng 30 đó thì không có người vô nhiều, không có người đi làm nhiều. Rồi cho tới khi mà có người ta đọc tin tức thì biết là ông Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng, thì rồi mọi người tự động đi về chỗ mình, nhưng cũng không có gặp ông trưởng xưởng, cũng không có gặp những cái người ở trong hải quân công xưởng, những vị sĩ quan cấp cao như giám đốc hay gì này kia, không thấy. Họ đi rồi hay sao? Mình không biết họ đi đâu, tại vì thật sự thì mình là lính thợ ở dưới, mình không biết trên văn phòng là cái gì mình không biết, hoàn toàn mình không biết. Mà không có ai ra lệnh, không có ai nói cho chú là giải ngũ? Không có. Chỉ có là nghe tin tức thôi, là nghe tin tức thôi chứ không có tuyên bố, không có gì. Xong rồi cái mình giải tán, mình đi về. Tự mình giải tán. Chú đi đâu lúc đó? Thì sau khi đó tôi mới đi ra ngoài, tôi đi về hướng Dinh Độc Lập, nhưng mà đi nửa đường rồi tôi gặp người bạn, thì tôi trở về cái chỗ mà tôi thường hay ra đó làm trong những cái giờ mà rảnh. Chú làm cái gì đó? Chú làm thợ hàn thêm ở đó. Đó là một cái xưởng sửa tàu, những cái tàu sửa ở cư xá Thanh Đa đi thẳng vô đó kêu là cầu Kinh. Không biết bây giờ có thay đổi không, nhưng mà trong đó có cầu Kinh, thì có một cái xưởng nhỏ đó để sửa những cái tàu, những cái harbor mà người ta đi trượt nước đó. Thì có những cái giờ rảnh, những cái giờ tôi không bị trực, không bị này kia, thì tôi ra đó tôi làm kiếm thêm tiền. Sao mà cái hôm đó chú giải ngũ? Lúc đó chú ra Dinh Độc Lập để làm gì? Thì mình không biết những cái xáo trộn, thì mình chỉ đi, mình không biết tại sao mình đi, nhưng mà mình cứ đi vậy thôi. Nhưng mà đi chưa tới đi nữa chừng thì gặp người bạn, thì hai đứa
trở về cái xưởng thì trên đường đi mới nói chuyện rồi này kia. Thì tôi lúc đó độc thân, thành ra tôi không có một cái khái niệm gì hết. Nhưng mà anh bạn thì có gia đình, thì tôi nghĩ là anh sẽ bị cái vấn đề gia đình này kia, anh không đi, không ngờ anh rủ đi. Mà cái tánh tôi thì rất là vị vàng từ nhỏ tới lớn cho tới bây giờ. Ông bạn rủ đi. Ông bạn hỏi đi không, tôi hỏi đi đâu này, đi ra khỏi chỗ này rồi thì lên tàu đi, không có một cái khái niệm gì. Ông không nói là đi nước ngoài, không phải là đi ra khỏi chỗ này. Đi ra. Lúc đó là chưa có khái niệm, là lúc đó mình chưa có khái niệm là mình rời nước. Không, cho tới khi mà qua đêm ra tới cửa biển rồi tàu cứ chạy qua đêm, mà thật sự cái tàu nhỏ lắm, gió với sóng nó cuốn đi, thật sự mình không đi được bao lâu. Thì trên con đường từ Sài Gòn đi ra đó thì có đón được 5 người. Tại người ta từ ở ngoài, hình như Vũng Tàu ở đâu, người ta đi cái tàu nhỏ vô, thì ta xin đi, thì có 2 cặp vợ chồng với một em bé, là 5 người. Chú với lại cái người bạn đi cái tàu là gì, tàu đánh cá hay là tàu Không, gì? cái tàu đó một cái du thuyền của một cái ông, một cái officer của tòa đại sứ Mỹ. Họ mua để họ để đó, mà họ đi chơi cuối tuần này kia đó. Một cái kêu là du thuyền, nhưng mà nó không phải là gọi là tốt để đi biển, chỉ là đi sông thôi, Đi du ngoạn vậy thôi. Nó có giống như về cái tàu mà tàu chơi, tàu recreational bây giờ mà kiểu mà không có mái gì hết, là chỉ là vậy á. Xong rồi hai chú đi từ sông Sài Gòn ra tới Vũng Tàu, xong rồi vớt người thì trên đường đi hình như là sau khi qua khỏi nhà bè rừng Xác gì đó thì mới có mấy chiếc tàu đi vô, thì có 2 cái chiếc đó ngừng lại, ta xin đi chỉ vậy thôi. Mình không biết người ta. Lúc đó chứ có lương thực gì không? Không, chỉ có mấy thùng nước thôi, còn không có gì hết á. Ở chỗ đó đó thì có một chiếc tàu từ ở ngoài Trung đi về Võ Sữa, thì đầy đủ đồ ăn hết, nhưng mà máy hư. Mà tụi tôi đi đó là đi trên cái chiếc du thuyền, thì cuối tuần những cái người ta đi chơi đó, ta đâu có trữ cái gì này kia cái nọ, trên tàu chỉ có 2-3 bình nước gì đó thôi, không có cái gì hết. Chị không có ngừng đâu để mà mua nước, mua không có gì hết. Mà cái lạ là suốt thời gian đó, không có cảm thấy đói, không có thấy khát nước, không có gì hết. Cái lạ đó, bây giờ nghĩ là mình thấy rất là lạ. Mà lúc đó có ai biết đường đi không? Không. Mà có biết đi đâu không? Không. Lần đầu tiên anh bạn nói, sau khi lên cái tàu lớn rồi, anh mới nói lần đầu tiên tao mới lái cái tàu đi sông Sài Gòn. Hồi trước vẫn đi theo những cái chuyến sửa tàu này kia, nhưng không bao giờ lái. Lần này lái mà sao không có bị lạc, chứ bị lạc cái trong rừng Xác là chắc giờ này không có còn. Mà chú làm hải quân nhưng mà cũng chú là thợ, chú đâu có biết lái thuyền, lái tàu. Biết đâu. Vậy mà hai anh em nhảy lên cái tàu, xong rồi không có lương thực, không có bản đồ, không có biết đường đi, có mà cái gì đi. Hoàn toàn không có một cái gì. Xong rồi đi như thế nào? Làm sao mà lúc đó chú có thấy mấy cái thuyền khác rồi đi, chú đi theo họ hay sao? Không. Từ lúc đi ra tới cửa biển là không có tàu gì hết. Anh chỉ nói nhắm theo cái hướng Tây đi, mà theo tôi nhìn thì cứ bị gió nó thổi đi, mình không có, thật sự cái tàu không có đi đâu. Từ Sài Gòn đi sông Bạch Đằng mà ra cửa biển, lúc đó nó có khó, có nhiều, có dễ đi không hay là có? Theo tôi nhớ thì không có khó, không có khó đi. Nhưng mà sau này nói chuyện nhiều người thì nói rất là dễ bị lạc. Tức là mình không có kiếm đường ra được. Không đúng đường thì không đúng đường thì là mình bị ấy.
Xong rồi khi mà ra cửa biển rồi thì là chú thấy những cái chiếc tàu của hải quân lúc đó nó đi không? Không thấy đâu, đi suốt đêm á, tàu chạy suốt đêm, mà bắt đầu hơi lo đó là nó bắt đầu bơm nước, tại vì sóng nhiều quá, thành cái máy bơm nước nó không có bơm nước ra được, thì tàu bắt đầu bơm nước. Và khi tàu bắt đầu bơm nước đó thì cũng hơi lo, nhưng mà tới gần sáng thì mới tát nước ra. Thì tát nước đâu chừng 2 tiếng thôi, thì có một cái tàu Mỹ, nó ngừng, nó đón lại, thì nó hỏi, thì anh bạn tôi, anh giỏi tiếng Anh cho nên nói chuyện với đó, thì nó nói không có đi đâu hết, thì giờ nó bỏ lên trên tàu đó, nó nhận chìm cái tàu này. Thành ra đó là 7 người đi lên cái tàu Mỹ, tàu USS 07, là tàu Mỹ. Thì sau khi nó nhận chìm cái tàu này thì nó đưa chúng tôi đi một đoạn, tôi không biết đi đâu, thì gặp một cái tàu hải quân Việt Nam. Thì tàu hải quân Việt Nam đó là chào tàu 17, thì họ bỏ chúng tôi qua bên tàu hải quân Việt Nam. Thì qua đó thì tôi mới biết đó là trên tàu đó là, mấy cô có khi nghe đó là ông đại tá Đỗ Kiểm ở trên đó. Ông lúc chào cờ đó mới biết có ông tướng Vĩnh Lộc ở trên đó. Đó là, còn ông hạm trưởng sau này tôi biết tên là ông Nguyễn Quỳnh. Rồi gặp lại một số bạn trước cũng học quân trường, cũng hải quân, thì tôi về hải quân công xưởng, tụi nó đi những đơn vị khác, gặp 3-4 đứa thì cũng chào hỏi. Cái tàu USS mà 007 lúc đó là nó đông người không vậy chứ? Và nó cứu nhiều người không? Không, lúc đó thì chắc là mỗi khi nó có người thì nó gặp tàu hải quân nó bỏ qua, thành không thấy người, không có. Chỉ có quân đội Mỹ thôi, với lại kiểu mà chú hay là dăm ba người khác. Xong rồi họ đưa qua bên cái tàu mà số 17 đó, thì là lúc đó là cái cảnh ở trên cái tàu nó như thế nào? Ở trên tàu 17 thì đông người lắm, đã đầy bon hết rồi, rất là đông người. Bà con cô bác? Đủ hết, dân sự có, quân nhân có, rồi rất là nhiều gia đình quân nhân. Mình không, nhưng mà mình thấy họ sống chung, họ quần với nhau, thành ra những cái mình biết là họ là gia đình. Xong rồi đi tới đâu? Rồi trên chiếc 17 đó thì chờ cái hải đội của Hải quân Việt Nam, rồi chờ sự sắp xếp của chính phủ Mỹ cho cái hải đội này vào Subic B. Thì những cái sự sắp xếp đó mình không biết người ta nói gì, nhưng mà khi mà ra lệnh là hạ cờ thì quân nhân ra chào cờ lần chót, rồi bỏ đạn. Thì có một số, mình trên tàu mình không thấy, nhưng mà mình nhìn qua tàu khác thì mình thấy đó là những cái cano của lính Mỹ á, nó để sơn những cái số hiệu tàu cũ của mình á, nó sơn đi, chỉ vậy thôi. Mình chỉ thấy, tại cũng xa lắm, tàu này nhìn qua tàu kia cũng phải 300-400 thước. Lúc đó trạng thái của chú như thế nào? Lúc đó thì nó chỉ buồn thôi, là mình mất hết rồi. Mình không nhìn chung quanh thì những người có gia đình họ có cái trạng thái khác, mình không có gia đình thì mình nhìn chung quanh chỉ có mình thôi. Cái trạng thái nó bâng khuâng, nó không có diễn tả được là buồn hay vui, nhưng mà nó bâng khuâng lắm. Sao vậy? Bao nhiêu ngày, bao nhiêu đêm thì là tới Subic B lúc đó, chú có nhớ? Hình như là 3 đêm, 3 hay 4 đêm. Xong rồi sau đó đi đâu nữa? Thì từ ở Subic B đó thì đến vào buổi trưa, sau khi mà chính phủ Phi nó cho vô trong cái cảng đó, thì tôi nhớ là đến buổi trưa thì từ trên tàu quân sự, tàu hải quân đi xuống đó,
thì qua một cái khu kêu là tẩy trần, là mình lột hết đồ lính ra, rồi mình tắm, rồi mình lấy có đồ civil ở đó nếu mình tự mặc của mình, còn những người nào muốn mặc đồ ở đó người ta để thì đấy. Tôi đi thì chỉ có 2 bộ đồ thôi, 2 bộ đồ lính, thì tôi xách bộ đồ lính theo tới đó, tôi xin bộ đồ civil là một cái quần dài với cái áo mayo, là trên người chỉ có 2 bộ đồ lính cũ như cái đó thôi. Rồi thì xuyên qua cái đó đó thì nó đưa lên một cái tàu hàng. Cái tàu hàng đó lớn, tàu hàng đó khoảng 3.000 người ạ. Tàu hàng là tàu Hàn Quốc Cái đó hả? cargo á, Cargo. cái cargo ship á, thì nó mướn, chính phủ Mỹ hay gì mướn á, thì tất cả quân dân gì đi lên tàu đó. Thì khi mà có những chị, có những em nhỏ tôi phụ đưa lên này kia đó, thì cái túi đồ tôi để ở đấy, có người bưng luôn. Thành không đúng vào cái ngày giờ đó là tôi hoàn toàn không có gì hết, mất hết đó. Thì trên cái cargo đó đi đó là đi mấy ngày tôi không nhớ, nhưng mà là để tới đảo Guam. Tới đảo Guam đó là xuống đó, rồi sắp xếp trại ở đảo Guam thì có những cái lều của quân đội ở, một cái lều khoảng 20 người ở 20 người ở trong lều đó. Thì tôi gặp số cũng quen, cũng thân hữu rồi, thì ở chung đó. Tôi ở đó 6 tuần, khoảng 6 tuần. 6 tuần. Rồi thì những cái xáo trộn về một số người muốn trở về, cho nên cái chiếc mà Việt Nam Thương Tín á, mới được sắp xếp. Tôi không có quen cái đó, tại vì tôi với mấy người bạn đó là không có tính trở về, thành ra tôi tính con đường đi, cho nên là có mấy người bạn chờ để đi qua bên Cali hay bên Texas hay chỗ khác, còn tôi muốn đi liền. Thành ra lúc đó cái tuần thứ 6 đó là cái trại ở Pennsylvania mở đó, thì tôi là một trong những chuyến bay đi đến đó trước đó. Hình như 4 chuyến bay tới đó. Thì Lúc đó sao có người họ muốn về hả? Cái tàu cũng là có cái tàu Việt Nam Thương Tín là Việt tàu gì ạ chú? Thì tàu Việt Nam Thương Tín là một cái cargo ship, cái tàu chở hàng, cũng chở trên đường đi di tản đó, cũng chở người đi từ Việt Nam đi qua tới đó, cũng đi theo cái đi theo cái hải đội Hải quân Việt Nam đi đến đó. Thì có thể đó là do cái sự mà quấy phá của cộng sản nằm vùng á, nó đi theo, cho nên nó nói là bỏ gia đình rồi gì này kia, thành một số độc thân mà đi trên sau nhiều tháng hành quân rồi này kia đi theo đoàn quân đó, thì một số mấy bạn đó, mấy anh đó cũng muốn về Việt Nam, thành ra kéo tới khoảng, sau này tôi nghe là hình như khoảng 1.200 tới 1.500 người về cái chiếc tàu cargo Việt Nam Thương Tín đó. Xong rồi khi mà chú nói vậy là cảm thấy là chú ở Guam bao lâu? Guam khoảng 6 tuần. Xong rồi chú đi 6 tuần thì chú chọn đi Pennsylvania. Bắt buộc tất cả mọi người ở đảo Guam hay những cái đảo gì ở Phi mà lúc đó chính phủ Mỹ người ta biết thì đều phải đem qua đất Mỹ hết. Thì lúc đó là chú nghe nói là cái trại mới mở ở Pennsylvania là Indian Town Gap. Thì đến đó thì chú là một số những cái người đầu tiên đến, tại vì cái trại đó khoảng 15.000 người đến đó. Thì chú có thể là chú khoảng cái top 5.000 người
15.000 người ở Pennsylvania. Bao nhiêu người ở Guam hả chú cái thời buổi đó? Cái đảo Guam phải nói là 50-60 ngàn người ạ. 50-60 ngàn người. Phải nhiều lắm á, 50-60 ngàn người. Người ta nói hơn nữa nhưng mà khoảng đó. Rồi khi tới Pennsylvania rồi đó thì là trạng thái của chú như thế nào? Thì sau khi ở đảo Guam 6 tuần mình bắt đầu suy nghĩ lại cái cuộc sống trước mắt mình, thì đến Pennsylvania đó mình có nhiều lo lắng hơn là cái gì phía trước mình không biết, thì mới tìm hiểu coi là cái chuyện gì sẽ đến. Thì ở đó mình mới biết là mình phải chờ cho đến khi có người Mỹ nhận bảo lãnh mình mới được đi ra khỏi chỗ đó. Thì có một cái điểm đặc biệt, có khi ít có người có là anh bạn đi cùng với tôi á, thì ảnh đến đó thì ảnh liên lạc với một người bạn ở bên Mỹ. Thì anh bạn bên Mỹ đó, ảnh là kỹ sư. Ảnh nói là nếu mà trong đám này có đứa nào mà thi được cái hàng điện ở bên Mỹ á, thì nó dễ tìm người hơn. Thì bữa đó anh bạn đó ảnh xin tiền ở đâu này kia mình không biết, hay một cái xưởng cái gì để mà lãnh 60, không xin lỗi, 20 đứa nói là thợ hàn đi ra khỏi trại đi tới cái chỗ đó để thi hàn. Thì đó cũng chắc có cũng một cái điểm nhỏ nhỏ đặc biệt trong đó, thì không có đứa nào được nhận hết. Nhưng mà có một ngày tụi tôi đi ra khỏi trại trên cái xe bus, rồi vô cái xưởng hàng rồi ra ăn McDonald's rồi về trại. Đó là một cái điểm nhỏ nhỏ trong cái thời gian ở Pennsylvania. Còn ở đó thì đi học, mình học tiếng Anh, đi nhà thờ, đi chùa, tối coi movie, rồi thì tìm hiểu, hỏi những cái người có đủ tiếng Anh, thì mình ghi những cái nghề của mình để mình người bảo lãnh người ta tìm đúng đối tượng người ta lãnh. Thì tôi ở đó 6 tuần thì tôi thấy chờ lâu quá mà tôi muốn đi ra ngoài. Thì cái phòng kêu là phòng processing, thì mỗi sáng nó có để cái bảng tin tức. Thì bữa có để cái bảng gì tôi không biết mà lấy để chữ Canada. Tôi mới hỏi mấy người bạn nói Canada nó đi tìm thợ, đi tìm người làm. Tôi mới hỏi thì ghi tên, thì có 3 bữa là người ta làm giấy tờ, thì chờ đủ chuyến bay là đi. Đó là đó. Mà tại sao mà lúc đó là chú lại muốn định cư ở Canada? Thật sự hoàn toàn tôi không biết Canada sao hay gì này kia, nhưng mà chỉ muốn đi làm thôi, chứ còn những cái nghĩ gì này kia là không có, hoàn toàn không có. Lúc đó mình nếu mà không có nghề nghiệp, à, không có nghề nghiệp thì là không có được vô Canada hay sao? Tôi sau này thì hỏi là mấy người bạn, thì lúc mà phỏng vấn á, cũng không có quá nặng về nghề nghiệp. Thứ nhất là lúc đó là Canada nó chọn những người độc thân, tại nguyên chuyến máy bay đi qua 250 người đó là hoàn toàn gần như độc thân hết, có mấy cặp gia đình thôi, chứ còn không có nguyên gia đình mà 7, 8, 9, 10 người. Ví dụ như có cặp gia đình có đứa con nhỏ hay gì này kia, còn đa phần là độc thân. Xong khi mà qua Canada là chú định cư ở đó. Bên Mỹ chuyến bay qua tới Montreal, thì ở đó một đêm ở cái Queen Hotel, ở đó một đêm. Thì hôm sau đi xe bus từ Montreal tới Toronto,
cái người manpower ở Toronto á, người ta nói là ở London á, sẽ nhận các anh, cho nên sẽ testing nhận một số người, thành trên giấy tờ đó là tới Toronto, nhưng mà người ta chuyển qua London, thành thử ra khi mà xe bus tới Toronto thì là nhằm ngày là Civic Day của tháng 8, thành hội nghị thứ hai, thành sau đó thì cũng đi xe bus từ ở Toronto đi tới London, Ontario. Thì ở London đó là thời gian đến là ở cái hotel của YMCA, ở đó gần một tuần để manpower người ta tìm apartment ở. Thì sau đó thì ở cái building apartment đó là trong đó có ba nhóm, ba cái phòng, ba cái apartment, mỗi apartment có 3 phòng ngủ, thì là 6 người một cái apartment. Đó là toàn là thanh niên không, 16 ông thanh niên lính không, không có, hình như có ba hay 4 đứa là còn mới là sinh viên chứ chưa đi lính, còn hầu như là lính hết, là 18 người. 18 người ở 3 cái căn. Ừ. Xong rồi mấy cái ngày đầu tiên thì là có ai giúp chú Thì khi mà đến đó thì ông có thể là ông điều họp, ổng là volunteer, thì ông nói với nhà báo tới cũng hỏi thăm, báo London Free Press đến hỏi thăm, thì sau đó đăng tin. Thì đăng tin có anh đó, anh Xuyên, ảnh nói ảnh là thầy giáo ở Việt Nam, ảnh show cái đôi giày, ảnh đi bộ cái đoạn đường máu lửa từ ở miền Trung đi cả 100 cây số đôi giày. Thì một số người Canadian ở London người ta đến người ta thăm, thì hỏi ra thì mới biết những cái người đó đó là những cái cha mẹ nuôi của những cái em mà bị rớt máy bay mấy tháng trước á. Thành ra họ đến họ thăm rồi họ làm bạn, rồi họ chia ra, một người thì lãnh 2 đứa đi về nhà chơi, rồi làm quen, người ta mời ăn, rồi thì riêng tôi thì tôi được cái gia đình đó là ông bà Woshi, cái bà Donna đó rất là thân tình, cho tới bây giờ tôi vẫn còn liên lạc. Bà đó là bà không có con ruột mà bà hoàn toàn nuôi con nuôi, tới bây giờ là bà nuôi 6 đứa con nuôi, trong đó có một đứa con nuôi Việt Nam. Bà lấy tên Tylo là tại nó đeo cái dây chuyền có chữ ở đó, lấy tên nó luôn. Rồi sau khi mà ở apartment đi học 6 tháng ra đó thì phải đi làm. Thì bà Donna đó, bà giới thiệu tôi với lại một người em ruột của bà ở xa nhà. Thì bà gửi tôi xuống đó. Ở đó thì bà Dolores là vợ của ông John á, bà dẫn tôi đi tìm việc. Thì một ngày sau là tôi tìm được việc, thì tôi ở nhà ông bà đó 3 tháng. Thì tôi nghĩ là tôi cũng may mắn, một người lạ mà người ta cho tôi ở trong nhà 3 tháng. Muốn ở nữa cũng được, nhưng mà sau đó thì tôi nhắn mấy đứa bạn, đứa nào muốn đi làm thì xuống dưới này để dễ tìm việc hơn. Thành trong đó có anh Trần Đức đó. cái mấy cái người này, mấy cái người Canadian mà họ tới mà họ kiểu mà mời anh về nhà ăn cơm, đó là coi như là cái đó là trước khi có cái chương trình Bảo lãnh. Cái này họ tự nhiên họ Đến chứ không có gọi là bảo lãnh, không có sponsor gì hết. Nếu mà hãnh diện để nói thì có lẽ cái nhóm tụi này đi qua xóm á,
làm việc với lại không có quấy rầy chính phủ nhiều. Cho nên khi mà cái đoàn người mà di tản sau này vượt biển á, nhiều gây xúc động thế giới đó, thì những cái người này người ta sẵn sàng, người ta đón trong cái gia đình bà Donna đó, thì bà mẹ, bà cụ, bà Mrs. Taylor, bà vận động nhà thờ lãnh mấy gia đình. Bà thấy tôi phải nói là một người thanh niên không có phá phách gì hết, bà thương lắm. Thành ra bà đón lãnh một cái gia đình đó, lãnh sau này cái gia đình đó bà lãnh về ở với Chatham. Anh chàng đó rất là nhỏ con nhưng mà giỏi, là khi mà giới thiệu việc làm phải thay những cái bánh xe cài, mấy cái xe bánh bự á, thì ông chủ nói là thằng này làm sao làm được. Vậy mà ảnh làm tới mấy ông thợ cũ đó nể mặt luôn. Thành thử ra cũng là một cái niềm tự hào, sự cố gắng của mình để làm việc. Thành ra Cái nhóm chữ cũng là gương mẫu. thì theo tôi nghĩ là so lại thì so với những người sau này đến mà gây trở ngại, thì cái đám thanh niên đầu tiên không có phá phách gì hết nhiều. Phá trong nhà chứ không có phá ra ngoài. Tại vì hầu như mình không có biết những cái chương trình của chính phủ như trợ cấp thất nghiệp, trợ cấp thiếu ăn hay trợ cấp gì. Mình hoàn toàn là có đi làm thì có ăn, thành ra đứa nào nấy cắm đầu đi làm. Tôi đi làm cho đến khi mà 10 năm sau á, mình không có khám sức khỏe nữa. Rồi mặc dầu tôi đi làm cho General Motors có full benefit mà tôi cũng không có biết tới nữa. Phải 10 năm sau mới hiểu biết ra. Cái việc đầu tiên của chú là gì? Ở nơi Sonia đó. Ở Sana cũng là thợ hàn, là cũng thật ra thợ hàn electro welder nó rộng, nó nhiều field lắm. Nhưng mà tôi làm xuống đó làm là nó thuộc về fabricating, là làm những cái dàn nhà sắt á, nhà tiền chế nhà sắt đó. Rồi tôi làm ở đó khoảng gần 2 năm rưỡi ở đó. Thì một phần mình cũng muốn làm cái công việc khác nó nhiều tiền hơn, nhưng một phần mình cũng muốn tìm hiểu ở đây những cái thành phố khác. Thì tôi bắt đầu để ý, thì 2 năm mấy mình cũng có thêm chút vốn tiếng Anh, cũng đọc báo một chút này kia. Thì lần đó tôi thấy General Motors ở London cần thợ hàn, thì tôi ghi tên tôi thi. Thì rất nhiều người nghĩ rằng General Motors rất là khó khăn, nhưng mà tôi vô được thì cũng là một cái may mắn. Thì vô đó tôi làm cho General Motors được 31 năm, gần 31 năm. Thì có khi cái may mắn là lúc đó nó đang phát triển những cái model mới rồi này kia, nó cần chuyên viên, cần thợ, thành tôi vào được lúc đó. Chứ cũng về hưu, làm cho tới khi về hưu luôn hả? Làm cho tới khi về hưu. Trong cái thời gian đầu chú có khi nào mà có cơ hội đi học tiếng Anh không ạ? Chỉ đi học đêm thôi. Tôi cũng ghi tên nhiều lớp đêm nhưng mà không có học hết. Thì ở xa nhà cũng có đi tới trường Lambton College học đêm. Thì có cái vui là mấy cậu ở farm á nói tiếng Anh nhưng không biết chữ, còn mình đi học chữ, mình biết chữ mà mình không nói được. Rồi khi mà trở về London trở lại đó, thì cũng ghi tên học đêm. Có một số nhà thờ nhưng mà là người ta cho mượn những cái
coordinate để mở cái lớp học thêm tiếng Anh, là cũng giúp thêm cái phần phát âm rồi này kia, chứ không phải là lớp có thứ tự. Hình như là ban ngày có lớp có thứ tự, còn đêm đó là chỉ đi học mình bổ túc trau dồi thêm chút như vậy thôi. Còn cho tới sau này thì tôi có đủ tiếng Anh để mình học đó, thì tôi có ghi những cái lớp mà về học thêm nghề để mình sửa chữa nhà, chứ không phải gì hết. Sau này chú có cơ hội bảo lãnh ai bảo gia đình qua không? Có, tới năm 82, 83 gì đó, thì mấy cái bà Donna đó, bà mới hỏi là có mày bên nhà còn gia đình hay gì không, thì tôi mới nói chuyện còn bà mẹ với mấy đứa em. Thì bà hỏi có lãnh không, lãnh qua không, tới không có biết cách lãnh gì hết. Thì bà hỏi thăm, thì lúc đó còn quá sớm, không biết những chỗ khác sao, chứ bên Canada chưa có những cái chương trình bảo lãnh. Thì có một cái ông làm việc nhà thờ hay gì đó, ổng đem cái giấy tới, thì ổng kêu tôi điền này kia. Thì sau này tôi coi lại đó, thì tôi nhớ thấy là xin lãnh qua Hồng Thập Tự Quốc tế, chứ không phải là qua chính phủ Canada. Cho nên khi mà sau này mấy đứa em tôi bên nhà nó nói lại đó, là chưa có ai biết cái vụ bảo lãnh này hết, mà nhà có giấy tờ mà ở văn phòng phường kêu lên làm gấp để đi. Thành ra nhiều người hỏi có chạy, có lo, có làm gì không, nhưng mà hoàn toàn không biết. Tôi cũng rất lấy làm lạ là cái process nó như thế nào, hoàn toàn tôi không biết. Nhưng mà tôi có điền cái đơn để lãnh gia đình, mà sau này tôi mới biết đó là cái đơn đó là gửi qua Hồng Thập Tự Quốc tế. 78 mà đi từ phường 83 mà đi từ phường, đi từ Việt Nam, không có phải là đi từ trại. Đi từ Việt Nam đi. Mà lúc đó chú trong cái chương trình đó là chú có cần phải dành dụm tiền, có phải có tiền trước không? Không có cái gì hết. Không có bị bắt buộc về gì hết, chỉ có mình ở bên này có đi làm. Gia đình đó là gia đình ruột thịt của mình. Mà nhờ là bà Donna, bà phải giới thiệu chú thì chú mới biết tới cái chương trình đó. Cái đó, bà Donna là lúc đó là bà có phải ở trong một cái nhóm nhà thờ không ạ chú? Bà đi nhà thờ, nhưng mà cái nhóm của bà là cái nhóm cha mẹ nuôi, Guardian Parent, nhóm cha mẹ nuôi. Thành thử ra bà có khi bà biết nhiều việc mà mình không biết, bà giúp mình cũng không biết. Bây giờ mà chú nhìn lại đó thì là phải trải qua bao nhiêu năm thì là chú mới cảm thấy như là ổn định đâu vào đó? Phải 15 năm. Phải 15 năm ở đây. Rồi những cái người mới qua sau này mình gặp, mình giúp họ những cái bước đầu này kia, thì từ đó mình mới cảm thấy ở đây mình hòa nhập cái cuộc sống này. Với một phần nữa là tôi đi làm chung với người Canadian đây rất là nhiều. Hầu như suốt thời gian tôi đi làm, tôi không có làm trong những cái hãng xưởng mà có người Việt. Thành thử ra mà cũng phải nói 15 năm sau tôi mới thấy là cái cuộc sống của mình ở đây. Chứ còn 15 năm đầu nó vẫn còn bâng khuâng. Tại vì lúc đó mình còn đọc nhiều báo, mình còn đọc nhiều sách. Sau này mình không đọc nữa, cho nên nó lạc đi, là có lẽ là như vậy. Thành thử hồi nãy chú nói là khi mà có mấy người mới sau này họ qua thì chú cũng giúp đỡ, cái đó là chú cũng tham gia sinh hoạt cộng đồng hay sao? Thật sự ở London thì không có một cái tổ chức hội, nhưng mà mình biết người ta đến thì mình đến, mình hỏi thăm là đầu tiên là đường xá, đường nước ở đây đi xe bus như thế nào, rồi
cầu đời sống tạm thời. Thật sự gặp người lạ thì ai cũng cảm thấy lạ, nhưng mà mình cho thấy là cái ở đây cũng có những cái sự giúp đỡ tối thiểu. Thì từ từ những cái đó, chỗ đó sau này mới thành lập những cái nhóm đi nhà thờ chung hay đi chùa chung này kia, thì đó là như vậy. Chứ London thì nhỏ lắm, không có tổ chức thành một cái hội đoàn. Thật sự thì ai cũng muốn làm nhưng mà không có người, ai cũng lúc mới đến đều phải đi làm hết. Đó là cái vấn đề chánh. Chú nhìn lại thì là trong mấy cái năm đầu tiên đó là những cái gì là làm cho chú, mấy cái trở ngại gì là to lớn nhất cho chú? Niềm tin, mất rất nhiều niềm tin lắm. Tại vì mình đọc báo rồi thơ của bạn bè, nó không có, cái tin tức nó không có chính xác. Thành thử là phải nói là những người mà có chút muốn tìm hiểu cái gì về thêm mất niềm tin khoảng rất là nhiều. Cho đến khi mấy người bạn đi học tập sau này qua từ 90 trở đi, mình biết cái tình nhiều hơn đó, thì nói thất vọng nhiều hơn. Tức là chú muốn tìm hiểu về Việt Nam, tức là về những cái biến chuyển ở Việt Nam, ở trong nước đó hả? Mà không có tin tức ra. Không có tin tức, không đúng, tin tức không đúng, là như vậy. Còn đời sống thì thật thì phải nói Canada là một cái nơi không có gì hấp dẫn nhưng mà rất là an lành. Phải nói Canada là một nơi rất là an lành. Trong mấy cái năm đầu đó thì cái gì nó giúp chú hội nhập? Cái sự thân tình của người ở đây, họ rất là sẵn sàng. Cái gia đình gần nhất, bà Donna thì bà ở xa, nhưng mà cái gia đình gần nhất là ông bà Glover, ông tên Bev, bà tên Jean. Ông rất là thân tình. Tôi bất cứ lúc nào đến nhà ông bà cũng mở cửa sẵn sàng uống nước, nói chuyện, học hỏi rất nhiều. Ông bà có 3 người con, khoảng với chúng tôi. Rất là vui vẻ, rất là thân tình, không có một cái forcing nào để mình phải đi nhà thờ họ hay gì rồi này kia, không có cái vấn đề đó. Nhưng mà nhà thờ của họ cũng lãnh một cái gia đình người Việt ở trại tị nạn qua. Thì phải nói là cái sự hội nhập này mạnh là nhờ ở cái sự thân tình của người Canadian ở đối với mình ở đây. Và chú nhìn lại thì chú cảm thấy cái gì về cái cuộc sống của chú, cái cuộc sống mà chú đã thành lập từ qua mấy chục năm nay? Đi làm kiếm cơm ăn gia đình thì thật sự phải nói tôi là người rất là may mắn hơn rất là nhiều người. Tôi sống không có bon chen, mà bà xã tôi với gia đình cũng không có cái vấn đề đó. Chỉ có cái kinh tế Canada đó, nó là một cái điều hơi nhức đầu. Cứ mỗi 5 năm, 7 năm nó có một cái sự chao đảo, làm cho mình cũng lo lắng. Những cái lần như vậy đó là mình lo việc, rồi mình không biết nhiều nhưng mà mình cũng hơi lo. Đó là cái đời sống Canada, có thể khắp nơi ở ngoại quốc hay trên Bắc Mỹ này, cái kinh tế là cái hơi nhức đầu nhất mà nó ngoài tầm tay của mình. Còn cuộc sống xã hội thì cái sự lo lắng về chợ búa hay đồ thiếu thốn thì thật sự ở đây nó quá dư dả, mình không có lo cái đó. Còn về phần bạn bè mình cũng mất đi từ từ.
lúc qua đây đó là đứa nào cũng độc thân, rồi sau đứa nào cũng có gia đình, rồi mỗi một gia đình nó có một cái khuynh hướng sống khác nhau, thành giữ bạn bè tế nhị, nhưng cũng tùy cái sự thăm viếng này nó cũng có những cái, phải nói dần dần cái tình bạn nó nhạt đi. Cái thuở độc thân nó rất là khác, thuở có gia đình nó khác. Cái chú nghĩ gì về cái phản ứng của cái nước Canada đối với cái khủng hoảng tị nạn ở vùng Đông Nam Á? Tôi không nghĩ là khủng hoảng đâu. Người ta muốn đón rất là nhiều người mà chính phủ không có sức để lãnh. Lúc đó tôi không hiểu nhiều, nhưng mà ông Glover, ông luật sư của cái nhà thờ nói là mình lãnh bao nhiêu cũng được hết, thì chính phủ lãnh bấy nhiêu người. Đó là lúc đó tôi hiểu là như vậy. Thành thử ra cái tình thân ái của người Canadian đây có thể do cái nhóm người đầu tiên đến đây tạo một cái ấn tượng đẹp, thành ra họ sẵn sàng họ lãnh rất là nhiều người. Chú có hay thường mà kể chuyện thuật lại cái hành trình của chú, hay là những cái kinh nghiệm của chú trong mấy cái năm 70, mấy cái năm chiến tranh với mấy cái năm tị nạn của chú có kể lại cho thế hệ sau này không ạ? Hồi đầu tiên á, chú nghĩ là mình nên kể lại, nhưng mà sau một vài lần nói chuyện với mấy đứa cháu, mấy đứa em á, thì chú có một cái kinh nghiệm á, khi nào nó hỏi thì mình nói. Mà gần đây nhất á, có một số phim nói về Việt Nam á, thì có mấy đứa em nó hỏi. Đó là cái cơ hội để mình nói, tại vì lúc đó nó mới nghe, lúc đó nó mới tìm hiểu. Thì mỗi một lần nói thì mình cũng thu thập một số kinh nghiệm. Cái kinh nghiệm làm sao mình nói cho nó có cái lý để cho nó nghe. Thành phim á, thì trong đó có sự tưởng tượng của đạo diễn, kế bên đó một số ngôn từ nó khác, với lại cái hoàn cảnh sống của mình chỉ ở một cái góc độ nào đó. Thành mình chia sẻ với những đứa em, với những đứa con, đứa cháu sau này đó, là thật sự thì cái sự hiểu biết của mình nó không có tròn đầy, cho nên mình phải vấp phải rất là nhiều. Thành luôn luôn á, mình nên mở cái trí mình học hỏi, mình tìm hiểu cho nó sâu sắc. Đó là cái kinh nghiệm mà có những cái dịp tôi nói chuyện với những em nhỏ sau này. Đó là như vậy. Thế hệ sau này có thể học hỏi được cái gì từ cái kinh nghiệm của chú? Cái người mình không có tổ chức, nhưng mà các em lớn đây làm việc, rồi bất cứ những cái việc gì đó đều phải có một cái chương trình, một cái tổ chức. Thành giữa hai cái khái niệm đó nó hoàn toàn khó mà nói gọi là nói chuyện để mà hợp tác hay làm gì, hoàn toàn không, rất là khó, không có nói được, không có làm được. Theo tôi là như vậy. Tại vì cái thời gian vừa qua mấy năm nay đó, tôi sinh hoạt rộng ở cộng đồng, thì tôi nhìn thấy cái điều đó là thế hệ trẻ hay là thế hệ lớn đều nhìn thấy một cái cuộc gọi là đoàn kết lại thì rất là khó. Phải có một chương trình, phải có một tổ chức, phải có một leader, phải có tất cả những cái đó mà mình hoàn toàn không có. Có một cái điều tôi ao ước mà không biết là làm như thế nào, là ra đây rất là nhiều người giỏi, rất là nhiều người học giỏi, mà mình không có được một cái ngân hàng. Theo tôi nghĩ một số người chắc cũng có nghĩ đến cái vấn đề đó. Tại vì
như ở Calgary này đó, nhờ cái fund của casino, 6 cái hội ở đây một năm khoảng 200 mấy chục ngàn mà run rất là nhiều công việc. Nếu mình có một cái ngân hàng đó người Việt, toàn người Việt, tôi nghĩ ai đi làm đây một thời gian cũng đều có một số để dành. Cái phần để dành đó, tiền lời đó chiết ra để khắp nơi trong cộng đồng mình có thể giúp được rất là nhiều em đang học để những cái ngành cho cộng đồng. Nhưng mà tôi quá già đấy. Nên chị cũng có nhiều ao ước cho cái cộng đồng nó phát triển. Cho nên tôi làm việc ở hội người Việt, ở hội cựu nhân, hội cao niên là mục đích là để cái cộng đồng mình hiểu với nhau, cái chữ đoàn kết ở cái chỗ đó. Chứ còn nếu mỗi hội chỉ giữ ở vị trí cái tôn chỉ của tôi là như vậy, tôi không làm giống tôn chỉ của anh, thì nó luôn luôn là đứng ở ngã ba đường. Đó là cái quan niệm làm việc, tôi nghĩ vậy. Nhưng mà thật sự thì mình đi mấy chục năm rồi, cái mình mỗi một ngày mình mất đi những người bạn thân, mình mất đi những cái yếu tố gắn bó mình với bạn bè. Cháu cảm ơn chú đã chia sẻ cái kinh nghiệm của chú và cái cách những cái suy nghĩ của chú và tham gia trong cái dự án này.